Xả này nha, không biết xả không? Với ai không biết. Cái này ở nhà thôi, nổ này. Rồi đem vô, lát mình ốp. Quy. Mày đem lại chuột cho mấy bạn coi coi. Chuột rồi tối đi bắt nè. Em nó bắt chứ tôi bắt không có được. Chuột còn sống nha các bạn. Đây là chuột đồng. Đây, bắn ra. Bắn thắng. Ui. Thấy không? Chụp lại. Trời, hí rồi. Ui. Thấy không? Đây là chuột đồng, chuột vàng. Cái bụng nó vàng. Cái lỗ tai nó tròn đó là chuột đồng nha. Còn cái lỗ tai mà dài là không phải đó. Đây, chuột này ăn ngon lắm. Thôi em vô, đó mình đứng đó. Vô. Đây, cái này là mấy con chuột nãy nè. Mình sau khi mình lột da ra mình làm cho nó sạch, mổ bụng luôn nha. Mình làm sạch trơn như này nè. Bây giờ là mình đi bằm xả, ớt rồi các gia vị khác nữa. Lát tôi sẽ chỉ nói rõ luôn cho các bác. Ốp vô để là mình nướng nó sẽ có mùi ngon. Thấy không? Thấy cái thịt nó trắng như thịt gà luôn á, ăn rất là chảy nước miếng luôn chứ đừng có chê nha. Cái này không phải chuột thành phố đâu, chuột đồng nó ăn lúa gạo sạch sẽ đàng hoàng chứ không có gì hết. Xích ra con. Đấy. Thắng thấy ngon không? Trắng không? Lát mình nướng lên. Nhiều quá ha. Này mấy ký ta? 3 ký thôi. 3 ký hả? Này. Đó mình nướng xả lên là thơm. Nướng lên than hồng nha, đừng đốt lửa nha các bác. Các bạn đốt một đống lửa cho nó có than rồi mình đem mình nướng, nó ốp đó. Giờ bây giờ mình đem vô ốp đã. Rồi, ok. Em ốp rồi, bung vô thôi. Bây giờ mình ốp chuột nha. Chuột bây giờ là mình ốp những gia vị cần thiết nè. Bây giờ là có xả bằm đó, gì? Xả bằm. Rồi gì nữa? Ớt, tỏi, nước mắm, đường ngọt, tương. Không có đường. Không có đường hả? Mà bạn nào ăn thì bỏ đường, bỏ ít thôi. Đường khác. Đừng bỏ nhiều quá. Rồi bây giờ trộn đều lên. Trộn đi. Đây, nhìn ngon chưa? Ốp bao lâu thì mình nướng được? 15 phút. Ốp 15 phút nha. Lâu càng ngấm phải không? Nhưng mà mình ăn liền thì mình nướng liền luôn. Ý, cái món này là ở miền Tây. Ngoài chuột nướng ra này ra mình còn chuột mình làm gì nữa? Roti. Đây là gì nữa? Nó tùm lum, ai biết được kể. Cái gì có làm mẻ gì không? Chuột luộc mẻ. Chuột luộc mẻ. Cháo. Nhưng mà cái này là ngon nhất phải không? Nướng này là đặc trưng nhất. Thắng bây giờ mình đi đốt than thôi. Đốt than đó mình bỏ lên nướng. Thịt chuột nó tươi. Cái lò lăn nướng về nướng chuột. Nhớ đốt nhiều than vô. Nướng bằng than chứ không nướng bằng lửa nha. Đây. Mới cây thì sao? Cây hả? Đây, rồi cái độ đốt nhiều than vô. Nhớ làm mấy cái thành cho nó có gió. Mình trộn đều lên xong rồi ha. Bây giờ mình để im cho nó khoảng 15 phút cho nó ngấm. Mà mình đầu mình đi nướng. Nãy tôi nói là bỏ đường. Nhớ là bỏ ít thôi tại mình nướng có đường nó khét. Nhưng mà nếu bạn nào thích ngọt á, bỏ một xíu không sao. Nhớ là bỏ ớt nhiều chứ tỏi nhiều, xả nhiều lên nó sẽ thơm.
đầu mình nướng chuột nha. Không biết đồ nữa đó. Đặt chuột lên nướng này. Nãy giờ nướng được mấy con rồi. Đấy, thấy chưa? Đừng có để lửa cháy lớn quá, cái gì khét. Đây là món chuột nướng ốp sả. Cái con nó đeo ngay này vậy. Hấp dẫn nha. Khi nướng mình sợ nó khô, mình quết một miếng dầu ăn lên bóng. Cái này ngon là do có mùi sả, trái, thơm, mắm, có sả nhiều đúng không? Không gì? Khác đúng không? Ngon chứ khác gì? Sả nhiều vừa thôi. Phải ăn sả mà. Con này chín này. Con này là con này. Sả này vậy. Này nướng bao lâu thì nó chín? Nửa tiếng không? YouTube nó nướng nguyên sâu luôn hả? Sao ngon bằng cái này? Việc ốp bát cháy gì? Ăn trên nồi nước luôn. Chuột nướng thì cái món chấm ngon nhất là cái gì? Muối ớt chanh. Muối ớt chanh hả? Rồi ngoài ra còn cái gì nữa không? Muối tiêu chanh. Muối tiêu chanh. Ăn mẻ được không? Không. Không được hả? Vậy ăn với muối ớt với muối tiêu chanh nha. Không mà cái này cái nó ốp ngon rồi, ăn không cũng ngon nữa. Con đó là có bưng một dĩa cơm nguội ra, sắc 2 miếng dưa leo ha. Còn con chuột ngồi cắm xé ăn trời. Ngon 3 chay luôn. cỡ vậy. Đây là cái món chuột nướng sau khi đã hoàn thành rồi nha. Các bạn thấy ngon không? Đây. Chuột nướng thơm phức luôn. Đây, còn thỏi đấy. Ăn với rau. Khỏi chấm được, xé ăn cũng được. Còn đây là nước chấm này. Đây. Cái này là muối ớt chanh. Đâm muối xong cái mình ăn chanh nó sệt sệt thế này nè. Đây. Thấy không? Nhìn bác thấy ngon không? Đặc sản nha, cái này cái còn cái không có đâu, để tôi ăn một miếng thử coi. Thấy không? Chấm một miếng. Xé cái ăn cái gan đi. Đục cái gan. Chấm vô. Ăn đó nè. Ngon. Quá ngon. Ốp vô thịt thấm nục. Mùi xả thơm. Ngon quá. Cảm ơn các bác nha. Nếu mà các bạn có dịp về miền Tây á thì ra chợ hoặc là mấy cái dừa người ta có bán cái này nhiều lắm. Rồi về nướng, ốp nướng thử cái món này. Tôi đảm bảo các bác là không có gì bằng luôn, ngon, rất là ngon, không thể là chê đâu được. Quá ngon. Cảm ơn các bác nha. Rồi nếu mà các bác thích thì hãy like và subscribe cái kênh YouTube của tôi và Mụ Gặt miền Tây á. Thì tôi sẽ ra những cái món độc đặc sản ở miền Tây này cho các bác xem. Rồi, cảm ơn nha. Thưởng thức đây.